Chào các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn chiếc ổ đĩa Samsung 970 Pro mình mới mua. Đây. Phiên bản mình mua là phiên bản 512GB, chuẩn NVMe 12. Thì, chiếc ổ đĩa này thì mình mua với giá là 9 triệu 3 triệu 750 ngàn. Mình sẽ mở ra nhé. Đây. Nó nhỏ thôi các bạn. Đây là chiếc ổ đĩa SSD. Để mình coi trong này có hộp sách hướng dẫn gì không. Này có sách hướng dẫn của Samsung. Thì mình cũng sẽ không nói nhiều về cái thông số kỹ thuật của chiếc ổ đĩa này, bởi vì mình nghĩ các những bạn nào mà mua thì chắc cũng tìm hiểu rất là kỹ rồi. Thì mình chỉ nói tới mục đích chính thôi, với lại mình sẽ review một số hình ảnh của nó. Thì mục đích chính là mình mua cái ổ đĩa này để mình lắp thêm cho laptop của mình, HP ZBook G3 phiên bản Mobile Workstation. Trong cái cuốn sổ hướng dẫn của nó thì cũng không có gì nhiều. Giờ mình sẽ tháo máy tính ra và mình lắp cái ổ này vô cho nó. Đây là laptop của mình đây, HP ZBook G3 Mobile Workstation. Mình sẽ tháo nó ra. Mình đối với cái laptop này thì mình phải dùng cái tua vít lục giác, người ta hay gọi là tua vít hoa thị ấy, kiểu TR7 và TR8 và TR9. Đó, thì các bạn tùy theo máy thì nếu máy tính của các bạn có thể dùng cái tua vít kích cỡ khác. Đây mình phải mở nó ra. Đây, mình đã mở được laptop ra rồi. Đây là toàn bộ cái phía bên trong của laptop.
Đây là khu vực các bạn có thể thấy đây là khu vực mà mình sẽ lắp thêm chiếc ổ đĩa này. Mình không chắc có thể lắp được nó hay không, bởi vì mình có thấy có một cái dây này của thấy có một cái dây này nó chạy qua. Được bạn à, được các bạn à. Mình sẽ lắp nó vô, nhưng mà mình nghĩ là mình cần phải kiểm tra một chút nữa. Đây là cái SSD cũng chuẩn M2 của Toshiba, thì cái này đi theo máy, cái này chỉ có 256 GB thôi. Mình đang cân nhắc về việc có nên tráo đổi vị trí của hai cái ổ đĩa này không. Thì hiện tại thì mình đang chạy hệ điều hành trên cái ổ đĩa này. Thì mình không chắc là nếu mình lắp tại cái khe này thì khi mình khởi động máy lên thì máy có ưu tiên boot vô cái ổ này trước tiên hay không, hoặc là hay là mình có thể phải thiết lập cái gì nữa trên BIOS. Mình nghĩ là mình nên tráo đổi vị trí của nó. Thì nếu mà mình phải thiết lập cái gì đó, mình nghĩ là chắc có cái phương án để cho mình thiết lập cái gì đó trên BIOS, nhưng mà nếu là mình sẽ mất rất là nhiều thời gian. Mình muốn cho nó nhanh gọn các bạn. Đây là cái ổ Toshiba đây, mặt sau của nó không có gì. Mình sẽ trao đổi nó lại vị trí khác. Và cái vị trí cũ của nó, vị trí mà hiện đang lắp Toshiba thì mình sẽ lắp con Samsung vô đây. Mình nghĩ rằng tốc độ của máy tính mình sau khi mà mình lắp mà mình cài cái hệ điều hành lên đi con Samsung thì mình nghĩ nó sẽ được cải thiện, ít nhất cũng phải tầm 30% nữa. Thì, hiện tại thì con Toshiba của mình tốc độ đọc và ghi nó dao động ở mức đọc thì tầm 2 GB, ghi tầm khoảng 1 GB, trong khi con Toshiba có tốc độ cao hơn nhiều.
Toshiba có tốc độ đọc là 3 GB và tốc độ ghi là 2 GB. Mình đã lắp xong. Mình nên vặn cho nó chặt một chút nữa. Rồi, ok. Mình sẽ lắp nó lại.